Vậy mà hả? Đau môi nhả? Đau môi mặt rồi. Đau môi nhả này chín tụ ở khơi nhá. Ở khơi. Nào phải đau môi á. Mẹ mới chạy ôn đi á. Tính nùng ấy. Hả tính nùng. Tính nùng đấy. Ôn đi. Thế vậy. Mình bị đua khỏi đó nha. Nó mà quỳ chứ. Mà nói gì? Bây giờ thôi nè. Bây giờ. Wow.